Điểm chung bất ngờ của các giọng nữ được Đen Vâu chọn mặt gửi vàng. Hợp tác với ai cũng đều tên Linh, tài giỏi và kín tiếng. Riêng một cô vừa xinh đẹp nổi tiếng lại làm bạn thân hơn thập kỷ. Anh đây bé ơi. Trời ơi sao mà. Đen Vâu người nói không với việc kết hợp với các ca sĩ đình đám, không chọn kết hợp với các ca sĩ nữ đình đám, Đen Vâu lại chọn những cô nàng có chất giọng lạ và đặc biệt để hợp tác cùng. Gần đây, trong MV Nấu ăn cho em đang gây sốt bởi thông điệp ý nghĩa, Đen Vâu đã có màn kết hợp cực ăn ý với cô nàng Pia Linh. Nói về lần kết hợp này, Đen chia sẻ, tôi và em Pia Linh, Hương Linh, chưa gặp nhau bao giờ. Một người bạn gửi demo giới thiệu và khi nghe vài câu đầu, tôi đã biết ngay đây sẽ là giọng ca mà bài hát này cần. Thậm chí hôm sau, khi nhờ người bạn dẫn em ấy ra phòng thu thì Pia Linh vẫn còn chưa biết mình sẽ thu cái gì. Thầm cảm ơn Đen, người luôn có công phát hiện ra những tài năng đặc biệt và khác lạ trong làng nhạc Việt. Show của Đen là live show đầu tiên mà hai anh em được biểu diễn cùng nhau. Một số còn nhận ra cả hai còn có những sự ngại ngùng cực đáng yêu. Sau màn kết hợp này, cái tên Pia Linh cũng được nhiều người biết đến nhiều hơn. Người cùng Đen Vâu mở màn cho một sự nghiệp hoành tráng gọi tên cô nàng Linh Cáo. Một cái tên nữ xịn sò khác kết hợp với Đen trong MV Đưa Nhau Đi Trốn là Linh Cáo. Bản hit này cũng từng oanh tạc nhiều bảng xếp hạng âm nhạc, đưa tên tuổi của Linh và Đen thăng hạng lên một tầm cao đáng kể. Linh Cáo được biết đến là giọng ca nổi bật thuộc giới indie với chất giọng bụi không thể trộn lẫn. Cô nàng có đến cả thập kỷ gắn bó với âm nhạc chủ yếu là rap hip hop, nhưng Linh Cáo thường chỉ được khán giả nhớ đến khi đặt cạnh cái tên Đen Vâu. Im hơi lặng tiếng nhưng một khi Đen Vâu đã hát cùng thì chắc chắn là một giọng ca vàng. Một giọng ca khác cũng tên Linh là Ngọc Linh từng có màn kết hợp với Đen Vâu trong MV 10 năm. Không được nhiều khán giả biết đến và cũng không có quá nhiều những bản hit, thế nhưng may mắn thay màn hợp tác của cả hai lại được công chúng hết lòng đón nhận. Nhiều người còn phải trầm trồ trước chất giọng cứ phải gọi là hiếm có khó tìm của nữ ca sĩ. Tình bạn hơn thập kỷ, hiếm có khó tìm của Linh Ly và Đen Vâu. Bảo Linh, Linh Ly có lẽ là cái tên Linh đặc biệt nhất trong số những giọng nữ có màn kết hợp với Đen. Cả hai đã gắn bó và có với nhau một tình bạn kéo dài hơn thập kỷ, từ lúc là Linh Ly đến lúc là Tô Ngọc Bảo Linh, cả hai may mắn vẫn đồng hành cùng nhau trong sự nghiệp âm nhạc. Đen chính là người ủng hộ, động viên và đồng hành cùng Linh Ly trong hành trình tìm lại bản ngã của chính mình. Hình ảnh của Bảo Linh trong diện mạo nữ tính, đứng cạnh anh bạn thân của mình, khiến nhiều người không khỏi xúc động. Bấy nhiêu đây thôi, cũng đủ khiến cho tình bạn của cả hai trở nên bền đẹp và đặc biệt thế nào trong showbiz Sobo. Sau cùng không biết là vô tình hay cố ý, nhưng tất cả những giọng ca nữ mà Đen Vâu hợp tác làm việc đều có tên Linh. Thậm chí cả trong đường tình duyên thì cái tên Linh cũng vận vào đời anh, khi trước đó anh từng vướng tin đồn yêu đương với Hoàng Thùy Linh.